Ladies and gentlemen, our 10 o'clock service is arriving back here into Merida. We please ask you to remain behind the yellow line at all times as the train comes into the platform, and please do remain behind the yellow line unless boarding or disembarking from the train. Thầy giáo nên cũng cất vào hộp xong rồi Ôi, đưa em cho toàn trẻ thế, con. bây giờ em toàn thấy Đưa rồi. trẻ con hay là lúc nào nó ăn cái trâu em Em hay đấy.